lượng đều đủ không? Ừ? Nhiên lượng liệu có đủ không? Tại sao không nhìn thấy gì luôn ấy? Đến rồi đây. Nhiều thế. Sao phôi vẫn chưa đốt? Đến rồi mà. Sao chưa đốt nhỉ? Dạ vâng. Ôi, đẹp thế. Đi không? Máy bay. Máy bay đâu? Đấy, nó xe to thế. Đâu rồi? Sao không còn nữa? Thay đổi. Sao lại hết thế thôi á? Nó mới dàn mà. Tí đã đi hết một dàn. 60 đợt cơ á? Ừ. Mỗi đợt là một dàn á? Ui, đẹp đấy. Bắt đầu hoa đấy. Đẹp chưa? Đằng đứng xa đẹp hơn. Đẹp, đứng xa đẹp hơn. Gần không đẹp đâu. Wow. Ui, em thích đấy. Ui, đẹp đấy. Wow. Ui, đẹp quá. Đẹp nhờ. Thay đổi. Ôi, lại hết một Đẹp. dàn mà. Tắt đi, còn nữa đấy. Không. Tận mấy phút nhỉ? 15 phút mà. 15 phút á? Kệ đi. Bây giờ mới còn 4 phút thôi. Đấy. Nữa kìa. Wow. To thế. Đấy, hoa đấy. To nhỉ? Tí. Wow. Nó lở to thế. Lại hết 60 dàn mà. Nhiều thế cơ à? Nhiều nhiều. Nữa đi. Wow. Ôi, đẹp thế. Ôi, đấy, đẹp thế. Nó cháy luôn trên đấy luôn nhá. Ừ. Nó cháy luôn trên đấy. Có hình trái tim đấy. Quay được chưa? Hình như trong này có rồi sao?
đường nữa mà. Sao người ta không đốt liền từ tí đi nhỉ? Kìa. Em thấy cái hình bông lúa như vừa nãy á. To nhỉ? Xong đấy. Wow, wow, đẹp đấy. Đẹp nhá. Ôi, mấy con đấy sao đẹp thế? Thích nhỉ? Nhưng mà em có quay được không ấy? Quay được. Không được á? Ui. Đấy, Ôi, giờ đẹp đâu? thế! Ôi. Ê, đây là hình bông lúa kìa. Ôi, nó chảy xuống. Đấy. Đấy, đẹp chưa? Hình bông lúa đây.
12 phút. Còn nữa. Đông đấy. Dần lưỡi khác nhỉ. Vâng. Bây giờ vẫn còn nào tạm. Ôi, đẹp thế. Ôi. Ôi, đẹp thế. Thế nhở? Còn kiểu như là lúa ấy nhỉ. Vâng. Ấy. Còn đợt cuối cùng nữa sao ấy? 13 phút. Vâng, còn đợt nữa. Đấy, trái tim đấy, đấy. Trái tim này em không nhìn thấy à? Đấy, trái tim đây. Anh nhìn thấy trái tim Cái không? tim nhưng mà nó ngược. Nó méo đấy, đấy nhưng mà nhìn thấy mà. Đúng rồi. Trái tim mà. Đúng rồi. Trái tim ấy. Còn nữa kìa. Còn nữa chứ. Còn nữa. Đấy đấy. Uầy, đẹp đấy. Kéo. Thế đi. Wow, đẹp không? Sao nó không bán cái chữ An Khang Thịnh Vượng ấy nhỉ? Đẹp thế. Wow. Phải to thế. Thế mà nó không tỏa rộng nữa nhỉ. Uầy, thế là rộng rồi đấy. Thế mà nhìn xa có khi nó còn bé tí. Không, thế mà đẹp mà. Đấy. Đâu có Rộng cái cuối à? thế. Cái cuối à? Lửa kìa. Còn không? 16, 15 phút. Anh nghĩ là rồi. còn. Vì người ta vẫn ở trên kia kìa. Người ta ra xuống nhanh như thế anh. Chắc là hết rồi. Đấy. Kìa. Sáu phút rồi nhỉ? Một mùa bội thu đấy. Ám chỉ người ta là một mùa bội thu đấy, anh hiểu không? Ám chỉ người ta đốt pháo hoa này sẽ có một mùa bội thu đấy. Không cần lời chúc, chỉ cần nhìn này là đã biết rồi. chưa? Anh nghĩ hết chưa? Anh nghĩ là chưa. Em nghĩ hết chưa? Hết
rồi á. Đó, anh đoán chuẩn không? Chuẩn chưa? Thế có lẽ không đẹp Đấy, đâu. đấy. Thế có lẽ không đẹp đâu. Thế có lẽ quả 36 bình thường sao ấy. Chắc phải đến 20 phút mất. Em nhỉ? Hết chưa anh? Chưa? Đấy. Ôi, đẹp thế. Em thích cái này nhất này. Hết chưa? Ừ? Hết chưa? Họ vẫn ở trên kia, anh nghĩ là vẫn còn. Vẫn còn bây giờ họ đang đốt tiếp kìa. Ừ? Kiểu như họ giao cho huyện mình ấy, bắn hết đợt pháo đấy thì thôi. Đúng rồi. Bắn nhanh thì đủ 15 phút, còn bắn chậm thì là vượt quá. Đúng rồi. Em công nhận không? Ôi, hoa đấy đẹp chưa? Đăng nhiệt, thích nhỉ? Vâng. Ui, Đẹp thế. ui. Ôi, đẹp thế. Ôi. Ui. Ôi. Wow, đẹp thế. Chân nhỉ? Anh nghĩ là Ôi. Wow. Ôi. Ôi, đẹp thế. Còn nữa không? nghe chừng nào, Thế rồi. nghe chừng nào. Kia. Hết rồi, vẽ lửa hết rồi. Thế rồi.